Thế là đéo sợ rồi đấy. Mày cứ kệ nó thì mẹ đéo phải dậy luôn. Riêng có cái bờ này đéo phải dậy luôn. Đấy, mày thấy không? Chỉ vài lần là hết sợ luôn. Đi xuống, xuống xuống. Không phải đâu, nó lấy đấy. Nó quấy đuôi nó không phải, nó sợ đâu. Rồi lại đi thèm nước hơn là nghiện luôn. Đừng bảo là không bơi. Đây trời nóng. Mày cứ đứng dưới nước nó không sợ. Đứng dưới nước nó đứng im dưới nước ấy. Chai đâu rồi? Ném luôn đi ở Nhật. Nó cái sườn này nó đỡ chỗ tập bơi nhanh.